Phát hàng máy cắt ván cao cấp hệ bàn lạng này, TB1000, đồng cắt 6 kW, mặt hốt chất công 7,5 kg, động cơ dẫn động của servo AC, AC servo, cơ cấu dẫn động hộp máy hành tinh, có chốt định vị phôi và phôi vào xi mặt hút. Và có nhu cầu các loại máy cắt ván công nghiệp, các loại máy điêu khắc gỗ tự nhiên, phong cảnh, cơ bản chuẩn, 1 trục cáp laser, độ 25 là quảng cáo.